Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tán thán duyên khởi, tập 11. Vì sao thấy được duyên khởi thì tâm bớt khổ? Trong tập trước, Ngài Dalai Lama đã trình bày cách các truyền thống trong Phật Pháp tiếp cận duyên khởi, làm rõ vai trò của trung quán và lý do vì sao lập trường này được xem là đỉnh cao của tư tưởng triết học Phật Pháp. Sau khi phân tích các cách tiếp cận khác nhau về duyên khởi trong Phật Pháp, Ngài Dalai Lama đưa người học quay về một câu hỏi mang tính thực nghiệm. Việc thấy được duyên khởi và tánh không rốt cuộc có tác động gì đến khổ đau trong đời sống hàng ngày? Theo Ngài, nếu giáo lý không làm thay đổi cách tâm phản ứng, thì dù có sâu sắc đến đâu, nó cũng chưa hoàn thành chức năng của Pháp. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, khổ đau không sinh ra từ bản thân sự việc, mà từ cách tâm diễn giải và bám chấp vào sự việc. Khi một tình huống xảy ra, điều kiện bên ngoài chỉ là một phần. Phần quyết định nằm ở cách tâm gán cho tình huống ấy một ý nghĩa cố định, thường liên quan trực tiếp đến cái tôi. Theo cách nhìn thông thường, khi gặp một hoàn cảnh bất như ý, tâm liền cho rằng chuyện này thật sự xấu, người kia thật sự đáng ghét, hoặc tôi thật sự bị tổn thương. Những kết luận này được xem như sự thật hiển nhiên, không cần xét lại. Nhưng theo Phật Pháp, chính cách gán đất ấy mới là nơi khổ đau bắt đầu. Ngài Dalai Lama giải thích rằng, khi thấy được duyên khởi, con người bắt đầu nhận ra rằng mọi hiện tượng đều phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Không có sự việc nào tồn tại với một bản chất tốt hay xấu cố định. Giá trị mà tâm gán cho sự việc chỉ là kết quả của điều kiện, góc nhìn và kinh nghiệm tích lũy. Chính cái thấy này làm suy yếu phản ứng cảm xúc. Khi không còn tin rằng đối tượng tồn tại với một giá trị cố định từ phía nó, tâm không còn lý do để bám chặt hay chống đối một cách tuyệt đối. Tham và sân, vì thế mất dần sức mạnh chi phối. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng đây không phải là một sự tự trấn an mang tính tâm lý, mà là hệ quả tự nhiên của nhận thức đúng. Khi trí tuệ thấy rõ cách các pháp vận hành, phản ứng cảm xúc thay đổi theo. Không cần ép buộc tâm phải bình thản, vì nền tảng cho sự dao động đã bị rút đi. Theo Ngài, vô minh khiến con người tin rằng có một cái tôi độc lập đang bị thế giới tác động. Khi cái tôi ấy bị tổn thương, khổ đau trở nên sâu sắc. Nhưng khi thấy rằng cái tôi chỉ là một tập hợp duyên sinh, không có tự tính, thì rất nhiều thứ từng được xem là đe dọa, không còn chỗ đứng. Ngài Dalai Lama cũng chỉ ra rằng, thấy được duyên khởi giúp con người mở rộng góc nhìn. Thay vì nhìn mọi việc từ một điểm cố định của bản thân, tâm bắt đầu thấy bối cảnh rộng hơn, thấy các yếu tố dẫn đến hành vi của người khác. Từ đó, phán xét giảm bớt và sự cảm thông có cơ hội sinh khởi. Trong mạch tư duy này, trí tuệ và từ bi không còn là hai phẩm chất tách rời. Khi hiểu rằng mọi chúng sinh đều hành động dưới ảnh hưởng của điều kiện và vô minh, tâm tự nhiên mềm lại. Không phải vì chấp nhận sai trái, mà vì thấy rõ rằng khổ đau của người khác cũng có nguyên nhân. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, duyên khởi không khiến con người trở nên thụ động. Ngược lại, khi thấy rằng mọi sự đều phụ thuộc điều kiện, người học hiểu rằng mình có thể tác động vào điều kiện. Thay vì cố gắng kiểm soát kết quả, Phật Pháp khuyến khích việc chăm sóc nguyên nhân. Ví dụ, thay vì chỉ mong muốn cảm xúc tiêu cực biến mất, người học quan sát những điều kiện khiến cảm xúc ấy sinh khởi. Khi điều kiện được thay đổi, cách nhìn, thói quen phản ứng, môi trường tâm lý, thì kết quả cũng thay đổi theo. Ngài Dalai Lama cho rằng, chính điểm này làm cho Phật Pháp trở nên thực tế. Nó không hứa hẹn một trạng thái hạnh phúc vĩnh viễn trong chốc lát, mà chỉ ra một quy luật chuyển hóa. Khi nguyên nhân của khổ đau không còn, khổ đau tự nhiên chấm dứt. Ngài cũng lưu ý rằng, việc thấy duyên khởi không diễn ra trong một khoảnh khắc duy nhất. Đó là một tiến trình dần dần, trong đó trí tuệ được nuôi dưỡng qua quán chiếu và thực hành. Mỗi lần tâm thấy rõ hơn một chút, mức độ khổ đau cũng giảm đi tương ứng. Trong truyền thống Trung Quán, các bậc luận sư như luận sư Long Thọ đã nhấn mạnh rằng, tánh không phải là điều gì xa rời đời sống, mà chính là nền tảng để giải thích vì sao
tâm có thể được giải phóng. Khi không còn bám vào một thực tại cố định, tâm trở nên linh hoạt và nhẹ nhàng hơn. Ngài Dalai Lama kết luận rằng, thấy được duyên khởi không khiến con người mất đi cảm xúc, mà giúp cảm xúc không còn điều khiển toàn bộ đời sống. Vui vẫn có, buồn vẫn có, nhưng không còn bị phóng đại thành khổ đau kéo dài. Từ nền tảng này, Phật Pháp không còn là một hệ thống giáo lý để học thuộc, mà trở thành một cách sống tỉnh thức, nơi mọi trải nghiệm đều có thể là cơ hội để thấy rõ hơn bản chất của thực tại. Và từ đây, Ngài Dalai Lama dần người học đến phần kết của chuỗi giảng. Cách duyên khởi có thể được áp dụng trực tiếp trong đời sống hiện đại. Không cần những điều kiện tu tập cao siêu, mà bắt đầu từ việc thấy đúng trong từng tình huống cụ thể. Trong tập tiếp theo, Ngài Dalai Lama sẽ khép lại chuỗi nội dung bằng việc bàn về cách duyên khởi có thể được áp dụng trực tiếp trong đời sống hiện đại. Không cần tu tập cao siêu, chỉ cần thấy đúng là đã khác. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.